Kính chào bà con, cô chú và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa màng thuận lợi, trúng mùa trúng giá. Sáng hôm nay, thứ Sáu ngày 24 tháng 4 năm 2026, thị trường lúa gạo ghi nhận những tín hiệu đáng chú ý khi yếu tố thời tiết bắt đầu tác động rõ rệt đến nguồn cung khu vực. Đặc biệt, hiện tượng El Nino đang quay trở lại với cường độ mạnh đã và đang gây ra tình trạng khô hạn kéo dài tại nhiều quốc gia Đông Nam Á. Tại Philippines, thiệt hại trong sản xuất nông nghiệp đang gia tăng nhanh chóng do thiếu nước tưới, ảnh hưởng trực tiếp đến năng suất lúa. Trong khi đó, Indonesia cũng đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó nhằm giảm thiểu rủi ro và bảo vệ an ninh lương thực quốc gia. Dưới tác động của hạn hán kéo dài, lượng mưa suy giảm và nhiệt độ tăng cao, nhiều vùng sản xuất lúa trọng điểm trong khu vực đang đối mặt với nguy cơ sụt giảm sản lượng. Điều này đặc biệt đáng chú ý khi Đông Nam Á là một trong những trung tâm cung ứng gạo lớn của thế giới. Ở góc độ thị trường, khi nguồn cung có dấu hiệu bị thắt chặt, mặt bằng giá lương thực, trong đó có gạo, nhiều khả năng sẽ tiếp tục chịu áp lực tăng trong thời gian tới. Đây là quy luật tất yếu khi cung suy giảm trong khi nhu cầu tiêu thụ vẫn duy trì ổn định. Quay trở lại thị trường trong nước, khu vực đồng bằng sông Cửu Long hôm nay ghi nhận diễn biến tương đối ổn định. Giá lúa nhìn chung ít biến động, phản ánh trạng thái cân bằng tạm thời giữa cung và cầu. Hoạt động giao dịch vẫn diễn ra đều nhưng chưa thực sự sôi động, do thị trường đang trong giai đoạn quan sát trước những biến động từ bên ngoài. Nguồn lúa tại nhiều địa phương không còn dồi dào, nhưng lực mua cũng chưa tăng mạnh, khiến giá giữ ở mức ổn định. Ở chiều ngược lại, một số mặt hàng gạo nguyên liệu đã bắt đầu ghi nhận mức tăng nhẹ, cho thấy tín hiệu tích cực từ nhu cầu tiêu thụ và xuất khẩu. Đây có thể xem là dấu hiệu sớm của một chu kỳ điều chỉnh giá trong thời gian tới. Dưới góc nhìn chuyên gia, thị trường hiện đang bước vào giai đoạn nhạy cảm khi các yếu tố rủi ro về thời tiết đang dần bộc lộ rõ hơn. Nguồn cung khu vực có khả năng bị ảnh hưởng trong trung hạn, trong khi nhu cầu tiêu thụ lương thực khó có sự suy giảm đáng kể. Trong ngắn hạn, giá lúa trong nước nhiều khả năng sẽ tiếp tục đi ngang với biên độ hẹp do giao dịch chưa bứt phá. Tuy nhiên, xu hướng trung hạn đang nghiêng về chiều tăng khi tác động của El Nino lan rộng và bắt đầu ảnh hưởng đến sản lượng thực tế. Đặc biệt, các dòng lúa chất lượng cao và phục vụ xuất khẩu được kỳ vọng sẽ dẫn dắt thị trường trong giai đoạn tới. Bà con nên theo dõi sát diễn biến thời tiết và thị trường, cân nhắc thời điểm bán hợp lý để tối ưu hiệu quả kinh tế, tránh bán ra khi giá chưa phản ánh đầy đủ xu hướng tăng. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường thế giới. Đông Nam Á đối mặt nguy cơ thiếu hụt lương thực do El Nino gây hạn hán nghiêm trọng. Philippines thiệt hại lớn trong nông nghiệp. Indonesia triển khai biện pháp khẩn cấp ứng phó hạn hán. Lượng mưa giảm, nhiệt độ tăng ảnh hưởng sản xuất nông nghiệp. Các nước sản xuất lớn như Việt Nam, Thái Lan, Indonesia có nguy cơ giảm sản lượng. Xu hướng. Nguồn cung có thể bị thắt chặt tạo áp lực tăng giá lương thực toàn cầu. Thị trường xuất khẩu Việt Nam VFA. Gạo 5% tấm, 490 đến 500 đô la trên tấn. Gạo 100% tấm, 334 đến 338 đô la trên tấn. Gạo Jasmine, 465 đến 469 đô la trên tấn. Đánh giá. Giá xuất khẩu duy trì ổn định ở mức cao. Thị trường trong nước đồng bằng sông Cửu Long. Giá lúa ít biến động. Giao dịch ổn định nhưng chậm. Gạo nguyên liệu nhích nhẹ. Nguồn cung ít, cuối vụ. Diễn biến. An Giang, Cần Thơ mua bán chậm, giá ổn định. Tây Ninh lúa ít, nông dân chào giá cao. Cà Mau, Đồng Tháp, Vĩnh Long giao dịch chậm, giá đi ngang. Nhận định. Thị trường đang giữ giá, chưa có biến động mạnh. Giá gạo nguyên liệu thành phẩm. Gạo OM 5451 thành phẩm, 10.750 đến 10.900 đồng trên kg. Gạo nguyên liệu Y, ER504, 8.200 đến 8.300 đồng trên kg. Tấm loại 2, 7.250 đến 7.350 đồng trên kg. Cám ổn định. Giá lúa tươi khu vực. An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM34, 5.200 đến 5.500 đồng trên kg. OM5451, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Y, ER504, 5.500 đến 5.800 đồng trên kg. OM18,
6.200 đến 6.500 đồng trên kg. ML202, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Đài thơm 8, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. OM380, 5.300 đến 5.600 đồng trên kg. Japonica, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Jasmine, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. RVT, 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. DS1, 7.200 đến 7.500 đồng trên kg. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Nếp 4625, 6.400 đến 6.700 đồng trên kg. VNR98, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Hàm Châu 105, 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. ST24 đến ST25, 6.800 đến 7.100 đồng trên kg. ST24 đến ST25 vuông tôm, 7.000 đến 7.300 đồng trên kg. Lúa Nhật, 7.200 đến 7.500 đồng trên kg. Nàng Hoa, 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. Đồng Tháp Bạc Liêu Cà Mau Bến Tre. OM18, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. ML202, đến 6.100 đồng trên kg. Đài thơm 8, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. OM380, 5.300 đến 5.600 đồng trên kg. Saponica, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Jasmine, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. RVT, 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. DS1, 7.200 đến 7.500 đồng trên kg. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. VNR98, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Hàm Châu 105, 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. ST24 đến ST25, 6.800 đến 7.100 đồng trên kg. ST24 đến ST25 vuông tôm, 7.000 đến 7.300 đồng trên kg. Lúa Nhật, 7.200 đến 7.500 đồng trên kg. Nàng Hoa, 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. OM34, 5.200 đến 5.500 đồng trên kg. OM5451, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Y, R504, 5.500 đến 5.800 đồng trên kg. Cần Thơ Sóc Trăng Hậu Giang. RVT, 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. DS1, 7.200 đến 7.500 đồng trên kg. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Nếp 4625, 6.400 đến 6.700 đồng trên kg. VNR98, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Hàm Châu 105, 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. ST24 đến ST25, 6.800 đến 7.100 đồng trên kg. ST24 đến ST25 vuông tôm, 7.000 đến 7.300 đồng trên kg. Lúa Nhật, 7.200 đến 7.500 đồng trên kg. Nàng Hoa, 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. OM34, 5.200 đến 5.500 đồng trên kg. OM5451, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Y, R504, 5.500 đến 5.800 đồng trên kg. OM18, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. ML202, đến 6.100 đồng trên kg. Đài thơm 8, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. Trà Vinh Vĩnh Long Long An Tây Ninh. OM380, 5.300 đến 5.600 đồng trên kg. Saponica, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Jasmine, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. RVT, 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. DS1, 7.200 đến 7.500 đồng trên kg.
Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Nếp 4625, 6.400 đến 6.700 đồng trên kg. VNR98, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Hàm Châu 105, 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. OM34, 5.200 đến 5.500 đồng trên kg. OM5451, 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. Y, R504, 5.500 đến 5.800 đồng trên kg. OM18, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. ML202, đến 6.100 đồng trên kg. Đài Thơm 8, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. ST24 đến ST25, 6.800 đến 7.100 đồng trên kg. ST24 đến ST25 vuông tôm, 7.000 đến 7.300 đồng trên kg. Lúa Nhật, 7.200 đến 7.500 đồng trên kg. Nàng Hoa, 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. Giá gạo bán lẻ. Gạo Nàng Nhang, 28.000 đồng trên kg. Gạo trắng thường, 16.000 đến 17.000 đồng trên kg. Gạo thường, 12.000 đến 14.000 đồng trên kg. Gạo thơm, 17.000 đến 22.000 đồng trên kg. Gạo Jasmine, 17.000 đến 18.000 đồng trên kg. Gạo Nàng Hoa, 21.000 đồng trên kg. Gạo tẻ thường, 13.000 đến 14.000 đồng trên kg. Gạo Thơm Thái, 20.000 đến 22.000 đồng trên kg. Gạo Đài Loan, 20.000 đồng trên kg. Gạo Nhật, 22.000 đồng trên kg. Dưới góc nhìn chuyên gia, bức tranh thị trường lúa gạo hiện nay đang hình thành trên nền tảng vừa ổn định vừa tiềm ẩn rủi ro tăng giá. Trên phạm vi toàn cầu, yếu tố thời tiết đặc biệt là tác động của El Nino đang làm gia tăng nguy cơ suy giảm sản lượng, qua đó tạo áp lực lên nguồn cung trong thời gian tới. Ở kênh xuất khẩu, giá gạo vẫn duy trì ở mặt bằng cao và tương đối vững, phản ánh nhu cầu quốc tế chưa có dấu hiệu hạ nhiệt và tiếp tục đóng vai trò nâng đỡ thị trường. Đối với thị trường nội địa, giá lúa hiện đang vận động theo xu hướng đi ngang, cho thấy trạng thái cân bằng tạm thời giữa cung và cầu. Trong khi đó, giá gạo đã bắt đầu xuất hiện tín hiệu tăng nhẹ, thể hiện sự lan tỏa dần của lực cầu từ thị trường xuất khẩu. Một điểm đáng chú ý là nguồn cung trong nước đang bước vào giai đoạn suy giảm theo chu kỳ khi vụ đông xuân dần khép lại, làm giảm áp lực bán ra trên thị trường. Tổng thể, thị trường đang trong pha tích lũy với nền giá tương đối vững. Nếu các yếu tố bất lợi về thời tiết tiếp tục kéo dài và ảnh hưởng rõ hơn đến sản lượng, khả năng hình thành một nhịp tăng giá mới trong thời gian tới là hoàn toàn có cơ sở. Miệt vườn Tây Nam sẽ luôn đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và chính xác những thông tin thị trường mới nhất mỗi ngày. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ bội thu, được giá được mùa. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.